chiếc xe tang, hai hàng ngựa trắng đi đầu. Rồi có một ngày hồn nhạc tôi tiêu điều, điệu đàn và lời ca sầu heo giữa nơi nghĩa trang bao điều hiu. Rồi có một ngày em không thương không nhớ, em sẽ quên đi tháng ngày mình sống mong chờ. Thời gian còn lại chỉ là một mộ bia hoang tàn, lạnh lùng sương phù trắng véo von côn trùng lắng thở dài. Bạn thân ơi thôi rồi xa, người yêu ơi thôi rồi quên, còn có nhớ nhớ không. Cùng bác chư Bồ Tát muôn kiên tượng văn chúng cập nhất thiết cánh xin tân tác Phật sự vô nguyên chư chúng sanh giai phát bồ đề tâm viên di chư vận nghiệp viên mạng vô thượng đạo. Nam mô hiện rõ đau tràng ta ba giá chư điều ngự vô sư thích ca mâu ni Phật tác tại chức nhân. Nam mô lại quan giáo chư từ hồ giáo diễn trợ tư thời cung đối phần tiền muốn viên công kinh hồi hướng kỳ siêu tụ bào thượng hãy hưởng lộ bảy mươi tám tuổi đại hạnh mùng bảy tháng chín năm hậu tức nguyện hương linh trưởng thừa vật lực lai đáo phật tiền đức pháp văn tinh giác ngộ tâm linh siêu sanh tịnh độ căn ký kỳ sĩ viên linh cố quyền thất cố cùng tư hợp thánh siêu phạm dị thế quán thân tự thượng thừa văn công giải thoát kỳ nguyện kỳ an văn môn gia quyên thân sự quân tới nạn dị bình an cứ đời vô chính tiểu tai bát tiết của cực lai chi kiếp tánh giới hương định hương giữ huệ hương giải thoát trì kiếp hương quan âm vật đại biểu pháp giới. Nam mô ứng cúng dường bồ tát, nam mô ứng cúng dường bồ tát, nam mô ứng cúng dường bồ tát ma ha tát. Hưởng thọ 78
dân kinh siêu dân tịnh độ. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Quy Chí Phật. Tỳ thính pháp dân kinh tạng nguồn hiểu quyến dị hương linh lại Phật tam bái vọng thính kinh văn Bồ Tát ngơ vọng linh kinh văn Bồ Tát vọng thính kinh văn Bồ Tát thì sư biên từ văn đằng ấy phương anh ở dưới hoàng vương quân cái Bồ Tát Ma Tát Nam Mô Đại Bi Hội Tượng Phật Bồ Tát Nam Mô Đại Tổ Yên Nhạc Vô Ngài Đại Bi Tâm Đà La Ni Thị Gia Bà Lô Kiên Đế Tát Ra Gia Quả Tô Ni Gia Gia diệt thân trầm luân nẻo tối tương lai hiện tiền đệ tử hiệp nam nữ phật tử cập ta hồn hiếu quyến cùng đối phật tiền phúc diệt tôn đức cập niệm phật công đức chi gì hồi hướng tây phương trang nghiêm tịnh độ hồi hướng kỳ nguyện kỳ siêu tân hóa giải thiên linh cổ và nguyện thị hưởng thọ 78 tuổi mất ngày mùng 7/9 năm hậu đức nguyện hương linh cụ bà lại đáo phật thiện hương câu niệm phật phát tâm tỉnh giác lìa chỗ tốt tâm cởi niệm tự đi xa rời đường giữ tung sâu ngôi tam bảo sanh cội phật hiện vui thứ nguyện hồi hướng kỳ siêu tiên hương cổ quyền thất tổ chiến sĩ chẳng trong đồng bào thương nam ai thập lậu vô hồn thừa tư phật lực thính pháp nghe thức giác ngộ tâm linh siêu sanh tịnh độ kỳ nguyện kỳ an con cháu trần gia nguyên lớn nhỏ được tăng phước tăng lập tăng thọ bồ đề tâm thánh trường sở nguyện sở cầu như ý dạng sự kiết tường phổ nguyện âm siêu dương thần hạ hiến hạ thâm pháp ơi chúng sanh giai tâm thành phật đà tử quy pháp đức nguyện chúng sanh thơ thân nhạc tinh tài trí huệ như hải hương linh tự quy tâm đương nguyện chúng sanh thân lý đại chúng nhất thiết vô ngại dân kinh dị mãn hồi ngày hương hồn hương linh an thân tử tỏ linh sàng tan ngôn yêu quý vì hương linh lại phật tam bái trắng véo von côn trùng lắng thở dài bạn thân ơi thôi rồi xa người yêu ơi thôi rồi quên còn có nhớ nhớ gọi tên nhưng thuở đầy ân tình nằm dưới đáy chốn mộ sâu chỉ nghe vang bao niềm đau lạnh buốt giá rét từng đêm rét từng đêm rồi có một ngày rêu xanh trên bia đá tim ngắt không gian mây trời gọi gió mưa mộ vắng đường dài chẳng còn ai qua lại chẳng còn
chẳng còn nhang còn khói, xót xa cũng buồn tháng ngày trôi. Bạn thân ơi, thôi rời xa. Người yêu ơi, thôi rồi quên. Còn có nhớ, nhớ gọi tên. Nhưng thuở đây ân tình nằm dưới đây chốn mộ sâu, chỉ nghe vang bao niềm đau. Lạnh buốt giá rét từng đêm, rét từng đêm. Rồi có một ngày, một ngày rêu xanh trên bia đá, tim ngắt không gian, mây trời gọi gió mưa nhòa. Mộ vắng đường dài, chẳng còn ai qua lại. Chẳng còn nhang còn khói, xót xa cũng buồn tháng ngày trôi. Thank you.
trẻ thơ. Thank you.
thầy ra đây thân tử nơi đây này. Sao ra thất thầy đất là cứu mà biết là thời là mạng hành trung. Âm là một ca màu tính là niềm. Ôm là thật là thất là thật là đáng. Đây là điện đại của tâm tổ gian là đà bắp. Thank you.
cho mưa gió không quản thân gầy mẹ hiền. Mùa xuân hay nắng cho bạc mây đâu buồn phiền, ngày đêm sớm tối vui cùng con nhỏ một
chiều về thăm quê thăm nội tóc đã bạc. Sáng sáng tự nguyện một người trong chúng ta đã từ nghệ thân trưởng thành đều có đầu trên đầu tàu hình những kiến khăn ta đang quý gia lấy nghệ thân ta đang chúng ta đang biển công thờ cùng chúng ta hoàng cha mẹ người sáng sự của chúng ta là người nhiều nhất thân từ nữ một từ nữ từ dòng tiếng của cuộc đời lao đao mà cùng dòng của ngoại nhân nhạc sư cố tâm làm sao bảo vệ sự trưởng thành là chúng các con đến ngàn cô lên sạch cho con cha cái núi Thái Sơn nghĩa mẹ đứng trong vùng giải ra cha được trời bị mẹ được nước con la cha có được mẹ để có đầu sáng thật mẹ là người để chúng ta cứu mang để tâm tự chúng ta mẹ ban chúng ta từ giọt sữa đầu tiên của một người mẹ mỗi một giọt sữa mẹ là mỗi một giọt máu mọc mẹ nó cũng từng thấy giúp người mình sẽ cá để cho chúng ta cũng có đầu tâm lắm dễ lòng mẹ đã thấy tiếng với người chúng ta đã ăn cái sai lầm mẹ đã bảo chúng ta cho ta chồng chúng ta nhân viên nhập chi có đứa trẻ chết chạy chạy chúng ta đang muốn mình hoàn thiện mẹ nắm tay nhiều dân tính từ mỗi một tình những đường từ đầu tiên của cuộc đời chúng ta trong ơn ơn của mẹ muốn chúng ta gặp vô cùng của tôi ngàn điều trong câu nói thánh thế gian mang có thước mẹ đến nặng Yeah.
Thank you.
dầu mưa nắng, tóc trắng lưng còng thương quá nội ơi. Chiều nay con nhớ, nhớ sao nội tôi hiền hòa, nỗi cười mồm em yêu thương, nỗi ngồi tay quấy cười trầu. Na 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 na.
quỷ. Ôi, sao nó đã trở lại quanh những quân này? Giờ nó về sớm đâu, nó vẫn. Thank you.
bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai vươn hình hài lớn dậy. Ôi cát bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi. Mặt trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bụi ngùi, từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Cùng rừng nào lá xác sơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Vết mực nào xóa bỏ không hay. Mặt trời soi một kiếp dòng chơi, hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều